mời các bạn đến với Tâm Bình là cho ra một sản phẩm mới nữa. Đó là Tâm Bình sẽ làm một cái đồng hồ các bạn. Thì bây giờ Tâm Bình mời các bạn cùng theo Tâm Bình để mà cắt cái dừa này ra để mà vệ sinh các bạn ơi.
Các bạn ơi, thì một buổi làm việc của Tâm Bình thì hôm nay Tâm Bình tạo ra một sản phẩm mới, đó là cái đồng hồ bằng gáo dừa các bạn ơi. Thì một buổi làm việc của Tâm Bình đã hoàn thành được cái đồng hồ rồi. Thì Tâm Bình sẽ giới thiệu cho các bạn xem, đó đồng hồ Tâm Bình cũng vẫn là chạy được bình thường nha các bạn. Đó, vẫn chạy được bình thường các bạn ơi. Đây, Tâm Bình đã làm một buổi làm việc của Tâm Bình đó. Tâm Bình cho các bạn xem. Thì các bạn ơi, thì cái đồng hồ là Tâm Bình tạo ra thì các bạn có thể là để ở phòng khách được nha các bạn, hoặc là các bạn để ở trong phòng ngủ cũng vẫn được các bạn ơi. Đó, rất là tiện và gọn, dễ làm các bạn ơi. Thì Tâm Bình đã hướng dẫn qua cho các bạn làm rồi đó. Thì bạn thấy video của Tâm Bình làm thì video của Tâm Bình đến đây cũng là đã dài rồi. Thì mong quý vị khán giả xem và ủng hộ cho Tâm Bình những video tiếp theo. Tâm Bình có thêm cái động lực các bạn. Tâm Bình xin chào, hẹn gặp lại các bạn nha.